Bạn nhớ từ đấy. Liệu không fun. Nó cực kỳ không fun. Sao người ta có thể nghĩ là cái gameplay không fun như thế này? Chị... Ông nhớ bảo cho ông nhớ bell cho tôi nhé. Bell vừa đây nhá. Bell cho tôi đấy. Ok, bell đi. Bell cho tôi.